Amen. Như đã hồi nãy lúc set up âm thanh thì các anh đã nói là hôm nay là ngày lễ Mother Day, cha làm cái gì đặc biệt, thì con đã quay về office lấy cái bài hát này, đây là ngẫu hứng để hát tặng cho các bà mẹ trong giáo xứ của Immaculate Conception và Perpetual Heart. Hôm nay đường phố rộn ràng, nhìn người qua lại, tôi hỏi lẽ gì đây? Mother Day mặc tôi lê bóng sân đầy, mẹ tôi giờ không còn nữa, ngày của mẹ sao lại đến còn ý nghĩa chi? Ai ơi còn được xiêm phúc, còn có mẹ để mừng Mother Day, xin cho tôi hướng chung tình mẹ, được vui lây, được thấy tình yêu mẹ con tràn đầy. Mẹ ơi khi mẹ còn, con là con bất hiếu, xem chuyện đời quan trọng hơn mẹ yêu, với bạn bè người yêu con cho rất nhiều, còn với mẹ con làm được bao nhiêu. Mẹ ơi ngày của mẹ hôm nay, mơ ở đây hối hận nhiều, con làm được gì đây? Trước bàn thờ lệ con vẫn tuôn đầy, nhớ mẹ yêu con mơ những lúc xuân vầy. Hỡi người đời, bạn bè tôi ơi, nếu còn mẹ thì xin đừng như tôi, biết yêu mẹ khi mẹ đã mất rồi. Hỡi những người còn mừng Mother Day, xin thương mẹ và nhìn tấm gương tôi, khi mẹ còn thì không thấy quý, thì mất đi hối hận chẳng được gì. Mẹ ơi khi mẹ còn, con là con bất hiếu, xem chuyện đời quan trọng hơn mẹ yêu, với bạn bè người yêu cho rất nhiều, còn với mẹ con làm được bao nhiêu. Mẹ ơi ngày của mẹ hôm nay, Mother Day hối hận nhiều, con làm được gì đây? Trước bàn thờ lệ con vẫn tuôn đầy, nhớ mẹ yêu con mơ những lúc xuân vầy. Hỡi người đời, bạn bè tôi ơi, nếu còn mẹ thì xin đừng như tôi, biết yêu mẹ khi mẹ đã mất rồi. Hỡi những người còn mừng Mother Day, xin yêu thương mẹ và nhìn tấm gương tôi, khi mẹ còn thì không thấy quý, khi mất đi hối hận chẳng được gì. Khi mẹ còn thì không thấy quý, khi mất đi hối hận chẳng được gì. Thật sự là mẹ của con đã mất được 9 năm, nhưng lúc nào cũng nghĩ là mới mất gần đây thôi. Và mỗi lần tới ngày lễ Mother Day cũng có một lúc chạnh lòng. Và xin những anh chị em nào còn cha mẹ thì ngày hôm nay cầu nguyện cho các ngài. Và đó là cái món quà quý mà những người con cần biết
phải cần biết quý nó, khi chúng ta không còn nữa thì chúng ta mới thấy thế nào là không cha không mẹ. Chúa cùng anh chị em. Và ở cùng cha. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Amen. Thánh lễ đã xong, chúc anh chị em ra về bình an.